Vâng, xin chào các bạn nhé. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn món làm ốc xào chuối đậu. Vậy thì các bạn hãy theo tôi để ra vườn chuối nhá, để chúng ta đi cắt chuối nha. Bây giờ nhá, tôi đã phạt bớt các cái này chuối này đi cho nó vâng, để vào vườn cho nó hợp lý nè. Đó. À. Đây, vườn chuối của tôi có rất nhiều. Đây, đây là giới thiệu luôn cả một cái buồng chuối đây. Các bạn đã nhìn thấy rồi nhá. Đấy, sau đó ta mới cắt một lải. Nếu ta cắt cả buồng thì ăn không hết được đâu các bạn ạ. Thế cho nên ta cắt một lải thôi để về ta làm xào chuối đậu nha. Rồi, tôi đã cắt được một lải chuối đây rồi. Ta cắt một lải để ta về ta sẽ chế biến ốc xào chuối đậu các bạn nhá. Đây các bạn đây nhá. Đã nhìn thấy tôi cắt chuối rất tươi và xanh nhá, ngay tại vườn. Đây các bạn thấy rồi nhá. Đây bây giờ ta về nhà để chế biến. Đây các bạn nhìn thấy nhá, ốc ở trong dưới ao đây. Đây. Đó. Đây, ốc chúng ta đã bắt được rồi, đủ rồi, ốc vừa to nhá, vừa ngon. Vậy để chúng ta mang vào để chế biến nhá. Khi ta đã bắt ốc được xong rồi thì ta phải về ngâm. Các bạn hãy nhớ là ta ngâm chỉ vào khoảng độ 30 phút thôi. Vì là ốc nổi trên mặt là bám vào các cái cọc hoặc là cành cây thì bao giờ nó cũng sạch hơn là bắt ở dưới bùn khi mà hồ cạn. Thế cho nên ta chỉ ngâm vào khoảng độ 30 phút là sẽ sạch. Sau khi đó, trước khi ngâm ta phải vặt một ít lá bưởi. Đấy, lá bưởi ở trong vườn rất là nhiều. Đấy, ta phải cho vào đây. Và ta cắt thêm một quả ớt. Để cho ốc nó đùn các cái bẩn. Đấy, sau đó ta mới lại dội nước. Đấy, ta đảo cho nó đều để cho ớt cay, lá bưởi, để cho con ốc này nó còn ít bẩn nào nó sẽ nhả ra hết. Khi ta ngâm ốc xong thì ta sẽ vào làm tiếp công đoạn là ta tước chuối. Đấy, để chuẩn bị cho công đoạn ta phải ngâm chuối cho nó ra hết nhựa. Đấy, bắt đầu tôi vào để tước chuối nhá các bạn nhá. Để ốc chuối đậu thì chúng ta phải có các nguyên liệu kèm theo. Như chuối là một, thịt ba chỉ và đậu phụ. Trong đó có cả rau, đây là tía tô, đây là lá lốt, đấy, và hành khô. Trong đó các gia vị như giấm và mắm, muối. Trước khi để ta vào xào hoặc om món chuối đậu này thì ta phải đem lạo vỏ. Trước khi ta phải tước vỏ thì bây giờ gồm là ta phải cho muối vào trong nước và một ít giấm để cho quả chuối này nó được ra dựa và nó trắng thì nó được ngon hơn. Sau đó ta tước vỏ chuối. Đây, các bạn nhìn nhá. Đây, đấy. Đây, chuối tươi cho nên ta tước nó rất là nhanh. Tước nó rất là dóc. Đấy. Ta cắt đầu, cắt đuôi, ta ngâm vào trong nước. Tiếp tục nhá, ta bổ chuối. Đây, ta bổ theo chiều dọc này, bổ đôi. Đấy. Ta bổ xong bắt đầu ta mới thái chuối, thái vát. Đấy.
Đấy. Đấy. Đấy, các bạn nên nhớ là ta thái thật đều. Không to quá mà cũng không nhỏ quá. Nó vừa phải là được rồi. Đây, tôi đã thái chuối xong. Bây giờ ta tiếp tục đến để ta sắt đậu ra nha. Xong để đem rán. Đây, cái miếng này không cho vào ta rán. Rán xong bắt đầu ta mới cho vào nồi canh om chuối đậu. Chuối đậu ốc. Trong đó còn thịt ba chỉ nữa. Đây. Ta đã thái đậu xong rồi. Để tí nữa ta đem rán đậu hoặc là chiên đậu. Bây giờ ta thái cái thịt ba chỉ. Đấy, ta thái cho nó hợp lý chứ không nên thái to quá. Thái vừa phải thôi. Đây là ta đã thái thịt xong rồi. Cái này om chuối đậu thì nó phải có nghệ. Nếu không có nghệ thì nó không có độ thơm mà nó không đẹp mắt nữa. Mà nó không ngon nữa. Xong đến bây giờ là ta tiếp tục là bọc hành khô. Ta sẽ chế nốt cả các cái hành tươi này nữa. Ta cắt rễ đi đã. Xong rồi ta ngâm tí nữa ta rửa xong rồi. Khi nấu xong thì ta sẽ thái hành cùng mấy cái na lốt để cho vào nồi canh. Nồi ốc om chuối đậu thì chúng ta chỉ cần 2 mớ tía tô này là đủ được rồi. Đấy. Với lá lốt ta chỉ cần dùng đến bao nhiêu lá lốt là đủ. Đây. Đấy. Hành đã có sẵn rồi. Đây lá lốt. Như vậy là ta đã tạm sơ chế qua được cái nồi om chuối đậu. Bây giờ tiếp tục là ta phải đi luộc ốc đã. Ta luộc ốc xong và trần qua chuối. Rửa sạch xong trần qua chuối. Tôi bắt đầu luộc ốc. Ta làm món chuối đậu thì ta phải, bây giờ là ốc ta đã rửa sạch rồi này. Ngâm và rửa sạch rồi. Bây giờ ta cho vào xoong để luộc ốc ạ. Nước mình có cho nhiều không bác? Nước thì cho ít thôi. Đấy, luộc ốc thì ta chỉ cho ít nước thôi, chứ không cho nhiều. Ta cho ốc qua rồi, cho nước qua rồi thì ta phải cho gừng. Đấy, để cho ốc nó thơm này. Đấy. Chúng ta phải vặt lá bưởi cho vào này. Đấy, để khi lá bưởi và gừng, khi nồi ốc mà nó sôi lên là nó thơm và nó sẽ quyện vào với cả thịt ốc. Đấy, nó được rồi, như vậy là đã được. Đây, ốc đã lăn tăn sôi rồi, ta chỉ khoáng nhẹ nhẹ thôi. Đấy. Xong rồi ta bắt ra. Ta bắt ra để vào nhảy ốc. Được rồi. Đó. Bây giờ nhá, ta mở vung ra này. Đấy, mùi ốc đã dậy mùi thơm. Ta sẽ vớt ốc ra giá. Đây, các bạn nhìn nhá. Đây, ta vớt ốc ra đây rồi.
để cho ốc nguội. Rồi, ta tiến hành đi lấy gai bưởi nhá các bạn nhá. Đây, gai bưởi đây các bạn này rất là sắc. Đấy, và vừa dài. Ta nhể ốc bằng gai bưởi thì đúng là hợp lý nhất. Các cụ từ xưa tới nay đều dùng gai bưởi để nhể ốc. Rất là ngon. Đấy. Nói thức với các bạn là về cái mùa này ốc này là thường có con. Đây, ốc ta đã nhảy xong rồi thì ta phải chắt một ít nước ốc đã nha. Bây giờ chúng ta để lấy thêm một ít nước nghệ để ta ướp với cả ốc đã nhảy rồi. Đây, tôi lấy cái bát này, tôi cho vào đây. Đấy, tôi khoắng lên cho nó có cái độ vàng đậm, tưới vào trong cái bát ốc đã. Đấy. Khi ta tưới xong người ta mới cho gia vị để ướp cho ốc nó được đậm đà. Một chút gia vị muối, một chút mì chính, như vậy là đã xong. Ta phải trộn đều. Đấy, ta trộn đều để cho ốc nó được ngấm vừa nước nghệ vừa mì chính mắm muối. Đấy. Bây giờ ta dùng chảo để đi xào thôi, là ta chế vào là thành một nồi ốc om chuối đậu rất là ngon các bạn ạ. Vâng, bước tiếp theo nhá, ta sẽ cho dầu vào, ta phi hành cho nó thơm đã. Đây, tôi cho hành. Đấy. Đây, hành đã thơm rồi thì ta bắt đầu ta cho ốc. Đấy. Đây, ta cho luôn cả đây đậu với cả thịt để cho nó ăn mắm muối. Đây, bắt đầu ta mới cho ra đĩa. Đĩa thì ta để cho nhỏ lửa thôi. Rồi, như thế này là ta đã làm xong được một cái món này trước đã. Bây giờ tiếp theo là ta cho chuối. Rồi, các bạn hãy nhớ nhá, ta để cho gia vị cho nó hợp lý. Rồi. Rồi, rồi. Như vậy là ta đun đều. Hành, tía tô và lá lốt nữa. Đấy. Ốc chuối đậu như vậy là đã ổn, đã xong. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Ta sẽ cho lên đĩa. Đây,
Đấy. Các bạn nhìn thấy nào. Đấy, rất sánh, rất ngon. Đấy. Ta đã om xong coi như thế là một nồi chuối ốc đậu tuyệt vời. Như vậy là ta đã làm xong. Đây các bạn đã nhìn xem nào. Có đẹp mắt không? Bây giờ ta bắt đầu cho mâm vào nhá. Nào, ta lên mâm nào. Các bạn đã nhìn thấy nhá, món ốc linh chuối đậu đã xong. Bây giờ các bạn nhìn xem có ngon không nhá. Tôi thử đã nhá. Nào. Gia vị đã ngấm đủ. Đậu cũng là vừa hợp lý. Miếng chuối vẫn mềm và dẻo. Rất là ngon các bạn ạ. Ôi rồi còn ốc đây. Ốc rất giòn. Các bạn thấy không? Món ốc linh chuối đậu thật là một món ăn truyền thống của quê hương, các quê hương phải nói chung. Rất là phải nói là ngon. Các bạn nhớ theo dõi kênh của tôi, ủng hộ cho tôi nhiều để tôi làm được thêm nhiều món ngon nữa. Xin chào tạm biệt nhá. Cảm ơn.